Công ty trách nhiệm hữu hạn phát triển và ứng dụng vật liệu xây dựng tiên tiến ASEM là nhà sản xuất chuyên về lĩnh vực vật liệu xây dựng không nung tại Việt Nam. Được thành lập từ năm 2002, công ty ASEM đã không ngừng lớn mạnh và phát triển không chỉ về quy mô sản xuất mà cả khu vực bán hàng. Kể từ đó tới nay, công ty đã sở hữu 3 nhà máy tại hai miền Bắc, Trung cùng với mạng lưới đại lý rộng lớn trên nhiều tỉnh thành của cả nước. Sở hữu gần 15 năm kinh nghiệm trong việc nghiên cứu và sản xuất các loại vật liệu xây dựng không nung, công ty đã cho ra đời nhiều loại sản phẩm và nổi bật nhất trong số đó chính là ngói màu xi măng ASEM. Đây là loại ngói bê tông được sản xuất theo công nghệ ép ướt trên dây chuyền thiết bị đồng bộ của Nhật Bản. Ngói màu ASEM sở hữu 3 loại kiểu dáng độc đáo bao gồm ngói sần, nhẵn, giả đá cùng với hàng chục màu sắc riêng biệt, mang đến cho khách hàng sự lựa chọn đa dạng cho ngôi nhà của mình. Đặc biệt, chỉ có tại công ty ASEM, khách hàng có thể tự đặt riêng màu sắc ngói theo yêu cầu mà không phải trả bất kỳ khoản phụ phí nào. Ngói màu ASEM được kết cấu từ xi măng và sợi gia cường PVA. Đây là loại sợi gia cường tiên tiến, giúp cho viên ngói chắc chắn và sở hữu trọng lượng nhẹ hơn so với nhiều dòng sản phẩm ngói màu truyền thống trước đây. Đặc biệt, sợi PVA là loại sợi thân thiện với môi trường, không gây ô nhiễm và hoàn toàn an toàn đối với khách hàng sử dụng. Bề mặt của ngói được bao phủ bởi lớp sơn thế hệ mới dựa trên công nghệ sơn phủ ô tô. Đây là sản phẩm sơn được sản xuất riêng chỉ dành cho ngói màu ASEM, cho phép sản phẩm bền màu lên tới hàng chục năm và là thương hiệu duy nhất hiện tại ở Việt Nam bảo hành màu lên tới 10 năm. Ngói màu ASEM được sơn hoàn toàn trên dây chuyền tự động, giúp mảng sơn đều, đẹp và quan trọng nhất là đem lại độ ổn định màu sắc trên ngói. Bên cạnh đó, bề mặt ngói màu ASEM còn được phủ lớp sơn nano đặc biệt, đem lại cho sản phẩm khả năng bảo vệ bằng sơn ngay cả trong điều kiện thời tiết khắc nghiệt. Cùng với đó là tính năng hấp thụ tia cực tím UV và giảm nhiệt độ cho ngôi nhà của khách hàng. Ngói chính ASEM được đóng thành từng kiện, mỗi kiện 5 viên ngói để tránh tình trạng hư hại trong suốt quá trình vận chuyển. Ngói màu ASEM được bảo vệ bởi lớp bọc ni lông trong suốt kết hợp cùng lốp đệm xốp đàn hồi tại phần trên ngói, giữ cho viên ngói an toàn khỏi cháy xước, đổ vỡ trong suốt quá trình di chuyển. Phụ kiện ngói màu ASEM. Ngói màu ASEM bao gồm hai loại, ngói sóng và ngói giả đá. Ngói sóng ASEM có tổng cộng 9 phụ kiện bao gồm ngói ốp nóc, ngói rìa, ngói cuối rìa, ngói nóc, ngói cuối nóc, ngói chạc 2, ngói chạc 3 chữ T, ngói chạc 3 chữ Y và ngói chạc 4. Khác với ngói sóng, ngói giả đá ASEM có tổng cộng 8 phụ kiện. Nhờ có ưu thế bề mặt phẳng, ngói giả đá ASEM không cần có phụ kiện ngói ốp nóc như sản phẩm ngói nóc, và ngoại trừ phụ kiện ngói ốp nóc, tất cả 8 phụ kiện còn lại của ngói giả đá đều tương đương như ngói sóng. Hướng dẫn thi công ngói sóng ASEM. Vật dụng chuẩn bị trước khi thi công: máy mài, máy khoan xoay ốc, bút đánh dấu, mũi khoan, đinh ốc, dây thép mạ kẽm. Hướng dẫn tiêu chuẩn dàn kèo. Dàn kèo nên có độ dốc tối thiểu 30 độ, tối ưu là 35 độ. Trường hợp mái dài hơn 6 m thì nên tăng thêm độ dốc khoảng 40 đến 45 độ để đảm bảo thoát nước tốt. Khoảng cách giữa hai li tô đỉnh nối đỉnh nằm trong khoảng 340 đến 360 mm và khoảng cách này phải đồng nhất cho cả mái ngói, ngoại trừ khoảng li tô cuối. Phải đảm bảo các li tô hoàn toàn song song với nhau. Li tô cuối nên là li tô kép, cao hơn 2 cm so với li tô phía trên. Chia li tô từ trên đỉnh mái trở xuống, hàng thừa thì dồn vào hàng cuối hoặc hàng áp cuối. Li tô ốp nóc để lắp đặt ngói nóc phải cao hơn li tô đỉnh mái khoảng 5 đến 6 cm. Sau khi lắp đặt xong nên kiểm tra lại độ phẳng và thử độ cứng của dàn kèo trước khi lợp để có sự điều chỉnh kịp thời. Thi công lợp ngói chính ASEM.
Mỗi viên ngói đều được liên kết chắc chắn với thanh lito bằng vít chuyên dụng cho thép hoặc gỗ, tùy vào vật liệu làm lito. Ngói sóng nên sử dụng lỗ vít bên trái. Tuy nhiên, hàng ngói sắt rìa nên vít cả hai lỗ để đảm bảo an toàn tuyệt đối cho mái nhà. Ngói chính cần được lắp đặt đúng chuẩn theo vị trí rãnh đã được thiết kế để đảm bảo mái nhà không bị rò rỉ nước khi trời mưa. Để sở hữu một mái nhà đẹp, đều, ngói sóng ASEM được khuyến cáo nên lợp trùng sóng thẳng hàng, cụ thể nên lợp theo hình bậc thang, lợp từ dưới lên trên và từ phải qua trái. Một lưu ý khi lợp ngói: để lắp đặt ngói chính sát sườn trái, khít hoàn toàn với ngói rìa và ngói cuối rìa, nên cắt phần sống nổi ngói cùng của hàng ngói sát sườn trái sao cho độ cao của rãnh thoát nước còn khoảng 2 đến 3 cm. Thi công lợp ngói ốp nóc. Mỗi bộ ngói ốp nóc đều bao gồm 2 viên được sản xuất trên cùng một khuôn. Do đó, trước khi thi công, ngói ốp nóc cần được tách đôi theo rãnh thiết kế. Sau đó, dùng đinh búa hoặc vít chuyên dụng để xuyên thủng 2 lỗ bịt kín trên ngói. Để giảm thời gian thi công, ngói sắt nóc được khuyến cáo nên lắp đặt bằng dây thép mạ kẽm luồn qua hai đầu của mỗi viên ngói. Khoảng cách giữa hai viên ngói ốp nóc vào khoảng 4 đến 6 cm. Sau khi hoàn thiện mái, ngói ốp nóc sẽ được cố định chặt bởi viên ngói nóc ở phía trên. Hướng dẫn thi công lợp ngói cuối rìa và ngói rìa. Lắp đặt ngói cuối rìa trước. Khi lắp đặt ngói cuối rìa cần chú ý cắt bỏ phần đầu của viên ngói, sao cho chiều dài của viên ngói cuối rìa phải đúng bằng chiều dài của hàng ngói đầu tiên, không được trèo lên hàng ngói chính thứ hai. Để đảm bảo an toàn và giảm tối đa thời gian thi công, ngói rìa ASEM được lắp đặt hoàn toàn bằng vít chuyên dụng. Từ viên thứ hai trở đi, lắp đặt ngói rìa sao cho đầu ngói rìa tiếp xúc với chân hàng ngói chính tiếp theo. Một lưu ý đối với ngói rìa đỉnh nóc: khi lợp cần cắt bớt phần thừa, chiếu theo hình dáng của ngói cuối nóc để đảm bảo thẩm mỹ cho cả mái nhà. Hướng dẫn thi công lợp ngói cuối nóc, ngói nóc. 1. Lợp viên ngói cuối nóc trước, cố định bằng vít chuyên dụng. Tiếp tục với những viên ngói nóc tiếp theo. Một lưu ý khi thi công ngói nóc cuối cùng: nên lắp đặt viên ngói cuối nóc trước khi chuyển tới viên nóc liền kề. Từ đó có thể chỉnh sửa độ dài viên ngói nóc để phù hợp với khoảng cách còn lại của mái. Vệ sinh hoàn thiện mái ngói. Sau khi hoàn thiện xong phần mái ngói, bước tiếp theo sẽ tiến hành vệ sinh bụi bẩn dính trên bề mặt ngói trong suốt quá trình thi công. Để đảm bảo mặt thẩm mỹ cho mái nhà của khách hàng, ngói màu ASEM được lắp đặt hoàn toàn bằng vít chuyên dụng và dây thép, không sử dụng vữa xi măng trong suốt quá trình thi công.
Một lưu ý cho ngôi nhà ở khu vực có gió nhiều và mưa lạnh, ví dụ sát biển hoặc cao nguyên, nên làm mái lớn hơn khoảng 40 đến 45 độ và khoảng cách li tô nhỏ hơn bình thường khoảng 320 đến 340 mm để mái thoát nước nhanh hơn. Độ phủ giữa hai hàng ngói nhiều hơn, tránh bị tạt ngược vào nhà khi có gió lớn hoặc mưa bão. Hướng dẫn thi công ngói giả đá ASEM. Vật dụng chuẩn bị trước khi thi công: máy mài, máy khoan xoay ốc, súng phun và keo silicon, bút đánh dấu, mũi khoan, đinh ốc, hướng dẫn tiêu chuẩn dàn kèo. Dàn kèo của ngói giả đá ASEM sở hữu những đặc điểm gần như tương đương dàn kèo của ngói sóng. Tuy nhiên, có một số điểm khác biệt tại phần li tô dàn kèo. Khoảng cách giữa hai li tô đỉnh nối đỉnh của ngói giả đá nhỏ hơn ngói sóng từ 60 đến 70 mm, nằm trong khoảng 280 đến 290 mm. Li tô cuối vẫn phải cao hơn 2 cm so với li tô phía trên. Độ cao của li tô ốp nóc để đỡ đạt ngói nóc với li tô đỉnh mái vào khoảng 3 đến 4 cm, thấp hơn so với ngói nóc vào khoảng 2 cm. Thi công lợp ngói chính ASEM. Thi công lợp ngói chính giả đá. Cách lợp ngói chính giả đá cũng gần như tương tự với lợp ngói chính sóng. Khi lợp, cần bắt lỗ vít bên trái và phải vít cả hai lỗ đối với hàng ngói sát rìa. Tuy nhiên, khi lợp ngói giả đá, cần chú ý lợp theo hướng ngược lại với ngói sóng và từ trái qua phải. Một lưu ý khi lợp ngói chính giả đá. Đối với trường hợp dàn kèo của khách hàng không phù hợp hoàn toàn với chiều rộng của mái ngói, khách hàng chỉ cần cắt phần mép ngoài của hàng ngói sát sườn phải của ngói giả đá, sao cho phù hợp hoàn toàn với chiều rộng của ngói. Hướng dẫn thi công lợp ngói cuối rìa, ngói cuối nóc và ngói nóc. Do ngói giả đá ASEM không cần ngói ốp nóc, bước tiếp theo sẽ chuyển sang lắp đặt ngói cuối rìa, ngói cuối nóc và ngói nóc đều tương đương như ngói sóng, theo đúng thứ tự đã được nêu trên. Hướng dẫn bơm keo silicon. Sau khi hoàn thiện xong phần mái ngói, bước tiếp theo cần tiến hành bơm keo silicon vào rãnh khu vực ngói cuối nóc và ngói rìa để tránh trường hợp rò rỉ nước tại khu vực này. Khi bơm keo silicon, cần phủ kín khu vực bên trong rãnh, sau đó tiến hành lau dọn phần keo vương vãi trên bề mặt ngói chính. Vệ sinh hoàn thiện mái ngói. Sau khi hoàn thiện xong phần mái ngói, bước tiếp theo sẽ tiến hành vệ sinh bụi bẩn dính trên bề mặt ngói trong suốt quá trình thi công. Nhờ có kết cấu bề mặt phẳng, ngói giả đá ASEM dễ thi công hơn so với những sản phẩm ngói màu truyền thống khác, mang lại vẻ đẹp hiện đại nhưng tinh tế tới cho khách hàng. Từ năm 2002 cho tới nay, công ty ASEM đã không ngừng phát triển và hoàn thiện hóa sản phẩm của mình, hướng tới mục tiêu đem lại cho quý khách hàng những sản phẩm chất lượng tốt nhất với giá thành phải chăng nhất. Nếu quý khách hàng có bất kỳ thắc mắc nào về sản phẩm, xin hãy liên hệ tới công ty qua số điện thoại 0904 98 2522 hay qua mail asemtientiến@gmail.com. Xin cảm ơn quý khách hàng đã luôn đồng hành cùng công ty trong suốt thời gian qua. Ngói màu ASEM, thương hiệu duy nhất bảo hành màu 10 năm.